Kiều Hoa xin kính chào quý vị và các bạn đang nghe chuyện trên kênh Chuyện Ngôn Tình Kiều Hoa. Các bạn thân mến, ngay trong đêm tân hôn, Dạ Cảnh Tinh và Dạ Cảnh Văn đã đổi chỗ cho nhau trong vai trò là chú rể đêm tân hôn. Tuệ Trân đã cảm thấy rất nghi ngờ, nhưng tại sao cô lại không nhận ra Cảnh Tinh khác với Cảnh Văn, và có điều gì mà Cảnh Tinh lại có thể thay anh mình đóng vai chú rể đêm tân hôn? Xin kính mời quý vị và các bạn cùng đón nghe tập 2 ngay sau đây. Xin kính chúc quý vị và các bạn có những phút giây nghe chuyện thật thư giãn. Mỗi ngày gần nhau, tình cảm sẽ càng lớn. Đối với Dạ Cảnh Tinh, những hạnh phúc đang có đều là tạm bợ, là vay mượn nhất thời, bởi vì hắn không phải Dạ Cảnh Văn, không phải là người Hứa Tuệ Trân một lòng một dạ yêu thương. Nằm bên nhau, chung trên một chiếc giường, dùng chung tấm chăn, nhưng hắn lại cảm thấy như nghìn trùng xa cách. Nghĩ mới thấy, Hứa Tuệ Trân cũng thật bản lĩnh, chỉ những điều đơn giản đã khiến hắn gục ngã, giờ nằm đây với bao nỗi niềm khó xử, phải đấu tranh tư tưởng giữa bảo vệ người mình yêu và từ bỏ vì đại cuộc. Chồng à, anh ngủ chưa? Hứa Tuệ Trân cũng thao thức chưa ngủ nên nhẹ giọng lên tiếng thăm dò, nhưng hắn đang bận tâm suy nghĩ đăm chiêu, nhất thời không để ý đến câu hỏi, nên khiến cô tò mò phải vươn mặt lên tự nhìn xem hắn đã ngủ hay chưa. Kết quả lại bắt gặp nét mặt trầm tư như có tâm sự. Chồng à, anh sao vậy? Có chuyện gì buồn à? Hứa Tuệ Trân khẩn trương hỏi thăm. Mấy tháng qua, mối quan hệ giữa cả hai đã phát triển tốt hơn rất nhiều. Hắn cũng vì một chữ tình mà thay đổi. Thế nên, ngay lúc này, Dạ Cảnh Tinh đã quen với những câu hỏi và thái độ quan tâm từ cô mang tới. Hơi cười, hắn vuốt tóc cô rồi mới nói. Sao em không ngủ đi? Em thấy anh buồn. Hứa Tuệ Trân hơi cau mày. Buồn gì chứ? Em lại đọc tiểu thuyết quá 180 phút nên bị ảnh hưởng tâm lý nhân vật rồi đấy. Hắn cười trừ cho qua chuyện, rồi kéo cô gái ôm chặt vào lòng, để cô áp mặt vào ngực mình, chứ không cho nhìn thẳng vào mặt nữa. Quả thực, hắn đang có tâm sự, mà còn là những vấn đề vô cùng nan giải. Hắn muốn cô biết, nhưng cũng không muốn cô biết. Tóm lại, lập trường không thể vững, thì lòng dạ rối ren. Im lặng được một chút, Hứa Tuệ Trân lại khẽ hỏi. Anh này, gia đình anh thật sự chỉ có mỗi mình anh thôi sao? Chúng ta ở bên nhau cũng lâu rồi, nhưng ít khi nào em nghe anh nhắc tới nhà của anh. Nếu là con một, sao anh không sống với ba mẹ mà lại ở riêng? Sao tự dưng em lại hỏi tới chuyện này? Dạ Cảnh Tinh trầm giọng, thái độ vẫn điềm tĩnh chứ không hề kinh ngạc. Bởi vì hắn từng có những giây phút tưởng tượng ra hình ảnh lúc đối mặt với sự thật. Hắn chán rồi, chán cái cảnh làm thế thân cho người khác. Trước đây thế thân trong việc gì cũng được, hắn không quan tâm. Nhưng đây là lần đầu tiên hắn muốn từ bỏ. Lúc này, Hứa Tuệ Trân cũng đang trầm ngâm như đắn đo về một việc gì đấy. Mãi vài phút sau, cô mới nói. Em chỉ muốn chúng ta hãy luôn thành thật với nhau, cũng muốn bản thân được tôn trọng. Dạ Cảnh Tinh ngồi dậy ngay sau đấy. Hứa Tuệ Trân cũng tương tự, cả hai đều nhìn nhau, như thể đã tìm đúng thời cơ thích hợp để bày tỏ một vấn đề đặc biệt quan trọng. Mấy tháng qua hắn nghĩ kỹ rồi, hắn không muốn lừa dối người con gái này nữa, thả kết thúc trong đau khổ, nhưng biết đâu sẽ mở ra tương lai khác. Thật ra hắn đang ôm hy vọng trong tương lai của cô sẽ có mình trong đấy, nên càng không muốn tiếp tục vai trò của một kẻ thế thân. Thật ra Dạ Cảnh gia không có gì. Đúng lúc định nói rõ mọi chuyện thì chuông điện thoại của Dạ Cảnh Tinh lại vang. Hắn vốn không muốn nghe, nhưng khi thấy người gọi tới là mẹ mình nên đành tạm gác lại chuyện cần nói. Anh ra ngoài nghe điện thoại đã. Vâng. Hứa Tuệ Trân gật đầu, còn ngoan ngoãn mỉm cười. Nhưng khi người đàn ông rời đi, nụ cười trên môi cô vụt tắt, sắc mặt lắng xuống khi nghĩ tới câu nói vừa bỏ dở từ hắn. Đợi tới khi Dạ Cảnh Tinh quay trở vào, thần thái ban đầu cũng thay đổi. Hắn trầm ngâm ngồi xuống giường ngủ, lặng im không nói tiếng nào. Thấy vậy, Hứa Tuệ Trân liền chạm vào vai hắn rồi khẽ hỏi. Có chuyện gì vậy anh? Không có gì, em ngủ đi. Hắn cười gượng. Hắn như thế, làm sao Hứa Tuệ Trân có thể bỏ mặc? Cô vẫn ngồi bên hắn, dịu dàng quan tâm. Có chuyện gì nên sắc mặt anh mới như này? Có thể nói ra cho em được không? Bên nhà có việc, bây giờ anh phải đi một chuyến. Em ở nhà cứ ngủ trước đi, đừng chờ anh. Nói xong, hắn liền đứng dậy lấy quần áo chuẩn bị ra ngoài. Hứa Tuệ Trân có cảm giác như lần này đi hắn sẽ không quay trở lại nữa, nên trong lòng hiện rất bất an. Muộn thế này rồi vẫn phải đi sao? Không đợi tới sáng mai được hả anh? Anh về ngay mà, yên tâm nghỉ ngơi đi,
ngủ ngon nhá. Hắn hôn lên trán cô, dùng lời nói ngọt ngào để xoa dịu nỗi lo. Nhìn bóng dáng ấy dần đi xa, Hứa Tuệ Trân chợt cảm thấy không nỡ, cũng không muốn hắn rời đi, vì linh cảm mách bảo rằng lần ra đi này sẽ có điều gì đó thay đổi. Càng nghĩ, cô càng không yên tâm để hắn đi một mình, nên quyết định chạy theo. Nào ngờ vừa bước ra khỏi cửa phòng đã chạm mặt quản gia Lâm. Trên tay ông ta đang bê một chiếc khay nhỏ. Trên khay có viên thuốc quen thuộc và một ly sữa mà mỗi ngày đích thân ông đều mang đến cho cô uống. Thiếu phu nhân, mời dùng thuốc bổ. Lúc này, tại Dạ Cảnh gia, siêu xe Maybach của Dạ Cảnh Tinh đỗ vào khuôn viên trong dinh thự nội gia đổ sộ. Hắn bước xuống xe, nửa muốn vào, nửa không. Đang ngập ngừng thì quản gia đã chạy ra thông báo. Nhị thiếu gia, mời vào nhà, mọi người đều đang chờ cậu. Hắn cũng đâu có nói sẽ không vào, cần gì phải sai người chạy ra như thế. Đã thế, hắn càng phải vào để xem chuyện hay ho gì sẽ diễn ra. Nhưng bước chân uy lực tiến vào đại sảnh, nơi có Dạ Cảnh Ưng và Võ Mộc Ngư cùng người thứ ba. Dạ Cảnh Văn đang ngồi chờ sẵn. Hóa ra, hắn cầu được ước thấy rồi, vai trò thế thân sắp kết thúc, vì Dạ Cảnh Văn thật sự đã tỉnh dậy sau khi hôn mê 3 tháng. Đông đủ vậy, có chuyện vui à? Hắn bước vào, phong thái bình thản, khinh khỉnh cất lời. Vừa đặt mông ngồi xuống sofa, đã nghe Dạ Cảnh Văn điềm đạm cất tiếng. Anh có nghe mẹ nói hết mọi chuyện rồi. Từ giờ em không cần phải thay anh đóng giả trước mặt Chân Chân nữa đâu. Dạ Cảnh Tinh tiếp tục bình thản. Hắn không vội giao tiếp với người anh song sinh của mình, mà nhìn sang bà Mộc Ngư thong thả nói. Mẹ làm sao mà khiến anh ấy dễ dàng chấp nhận chuyện mẹ đẻ con thay anh ấy ở bên cạnh Hứa Tuệ Trân vậy? Là bởi vì mẹ lo nghĩ chu toàn cho anh, biết anh yêu Chân Chân hết lòng, nên mới dùng cách đó để giữ cô ấy ở lại. Bà Mộc Ngư không cần nói, Dạ Cảnh Văn đã trực tiếp lên tiếng thay. Ngay lập tức, anh ta nhận được nụ cười khinh bỉ từ Dạ Cảnh Tinh, cùng dăm ba câu nói. Tôi cứ tưởng sau khi anh biết được chuyện này sẽ nổi trận lôi đình chứ, vì mấy ai lại muốn người phụ nữ của mình ở bên cạnh người khác. Không ngờ anh lại thản nhiên đồng tình với mẹ. Cơ mà tại sao phải dùng kế nhỉ? Nếu hai người yêu nhau thật lòng thì khó khăn gì cũng sẽ cùng nhau vượt qua. Lẽ nào hai người đều cho rằng cô ấy sẽ bỏ mặc khi Dạ Cảnh Văn bất ngờ gặp tai nạn, phải hôn mê sâu, không rõ ngày tỉnh lại? Nếu đã không tin tưởng, vậy thì bên nhau cũng không dài lâu đâu. Nhưng nói đi thì cũng phải nói lại, nhờ sự bình thản của anh mà giữa chúng ta đỡ phải tranh chấp, vì đây là nhiệm vụ thế thân mà mẹ giao cho tôi. Ban đầu định phóng túng tí cho vui, ai ngờ lại vui không tưởng. Dạ Cảnh Tinh trưng ra nụ cười ẩn ý đầy đều cáng. Bà Mộc Ngư nghe tới đây thì đã chau mày. Con bớt nói đi, mẹ làm tất cả đều vì các con thôi. Sai rồi, tốt cho Dạ Cảnh Văn thôi, chứ Dạ Cảnh Tinh thì không. Hắn trực tiếp ngắt lời mẹ mình. Cảnh Tinh, em đừng có mãi cái thói ăn nói sắc sược với mẹ đấy. Sắc sược sao? Nhưng không bất hiếu, ngông cuồng, nhưng không bình thản khi biết người mình yêu vừa bên cạnh người khác là được rồi. Dạ Cảnh Tinh, em... Hai đứa thôi đi. Dạ Cảnh Ưng nghiêm giọng lên tiếng. Hai anh em lập tức im bặt. Sau đó, người đàn ông quyền lực nhất Dạ Cảnh gia lại tiếp lời. Cảnh Văn hiện đã tỉnh lại, coi như mọi chuyện đã trở về quỹ đạo vốn có. Ngày mai, Cảnh Tinh trở về Mỹ đi. Khi nào có việc cần, ba sẽ gọi. Khi có việc cần, đại loại là những việc thế thân cho Dạ Cảnh Văn, trong những phi vụ nguy hiểm như bao năm đó hả ba? Ba à, tôi chán cái cảnh đó lắm rồi. Ba làm ơn tha cho tôi đi. Hỗn láo, con không tự nhìn lại mình xem suốt những năm qua đã cống hiến được gì cho gia đình này mà còn tỏ thái độ đó hả? Trước nay mọi việc trong tổ chức chỉ có Cảnh Văn lo liệu, còn Dạ Cảnh Tinh con suốt ngày lêu lổng ăn chơi mà không thấy hổ thẹn hay sao? Nếu vừa rồi con chịu trở về thay thế thì Cảnh Văn cũng không gặp tai nạn phải hôn mê tận 3 tháng trời. Dạ Cảnh Ưng tức giận chất vấn. Dạ Cảnh Tinh lắng nghe màn mắng nhiếc quen thuộc rồi chỉ biết nhếch môi cười nhạt. Bà nói chí phải, nếu hôm đó tôi trở về thì người hôn mê 3 tháng lại là mình rồi. Còn nữa, mọi việc trong ngoài đều một tay do Dạ Cảnh Văn lo liệu. Vậy những lần bị ép thay anh ta đi lấy hàng, rồi bị kẻ thù ám sát, là thằng chó nào suýt chết thay anh ta mấy lần. Tôi không muốn làm việc, không phải là tôi bất tài vô dụng, mà tôi khinh bỉ những đồng tiền phi pháp từ các người tạo ra. Trong mắt ba mẹ, ai nghe lời
thì đứa đó là con ngoan. Ai ngỗ nghịch cứng đầu thì luôn bị xếp sau cùng. Tôi thấy đủ rồi đấy, nên dừng lại thôi nào. Hắn cười khẩy. Những gì chất chứa trong lòng hôm nay đã bùng nổ. Hắn cảm thấy nhẹ lòng vô cùng. Từ giờ chính thức chấm dứt vì hai chữ tình nghĩa mà sống trái với lương tâm, hay phải thế thân người khác đứng mũi chịu sào. Tất cả đều phải nhờ vào Hứa Tuệ Trân. Chính cô đã cho hắn thấy mục tiêu của cuộc đời mình, và từ giờ hắn sẽ đấu tranh vì mọi thứ mình muốn. Dạ Cảnh Tinh, con đi đâu đấy? Thấy hắn bỏ đi, bà Mộc Ngư liền đanh giọng dò hỏi. Tôi không đi phá hạnh phúc của con trai cưng của mẹ đâu, yên tâm đi. Lời ngạo mạn vừa dứt, bóng dáng kiêu ngạo ấy cũng khuất xa tầm mắt của mọi người. Dạ Cảnh Văn lúc này đã cau mày, nhìn qua mẹ mình, anh ta nghiêm túc nhắc nhở. Con không trách mẹ dùng hạ sách để giữ người con yêu ở lại, nhưng con nhất định sẽ không để yên. Nếu Dạ Cảnh Tinh tiếp tục gặp mặt Tuệ Trân, vai trò thế thân đã kết thúc, con mong em ấy tiếp tục ngoan ngoãn trở về Mỹ như trước. Ba mẹ nên tự mình lo liệu, chứ nếu để một đứa ngỗ nghịch như nó phá nát hạnh phúc của con, thì đó chính là lỗi của hai người. Hơn 12 giờ đêm, Hứa Tuệ Trân vẫn ngồi chờ trong phòng. Cô phải chờ người đàn ông ấy trở về thì mới yên tâm đi ngủ. Và cuối cùng cô cũng chờ được Dạ Cảnh Văn thật sự quay về. Giây phút cửa phòng mở rộng, vừa được nhìn thấy Hứa Tuệ Trân, anh đã lập tức không kìm được lòng mình mà vội vàng bước tới ôm lấy cô. Trân Trân, anh nhớ em quá. Khá bất ngờ với hành động lẫn câu nói của người đàn ông đang dành cho mình. Nhưng chính giây phút này, cô đã nhận ra mùi hương quen thuộc thiếu vắng bấy lâu nay. Dù trong lòng vô cùng nghi hoặc, nhưng Hứa Tuệ Trân vẫn miễn cưỡng nặn ra nụ cười cùng câu hỏi. Chồng à, anh sao vậy? Chỉ vừa xa em có mấy tiếng thôi mà. Lúc này, Dạ Cảnh Văn mới tạm thời kết thúc cái ôm nhung nhớ. Anh ngắm nhìn cô thật lâu rồi mới nói. Đối với anh, xa mấy tiếng đã là dài như mấy tháng rồi. Hành động đi kèm với câu nói của anh là cái xoa đầu trìu mến trước đây vẫn hay dành cho cô. Nhưng Dạ Cảnh Văn của 3 tháng vừa qua thì không hề dành cho cô hành động đấy. Bấy giờ, Hứa Tuệ Trân còn nhìn ra quần áo trên người anh khác hẳn với lúc đi. Cả kiểu tóc cũng thay đổi, nên trong lòng càng sinh nghi. Anh nói là không thích những bộ ô phục cứng nhắc này nữa mà. Sao bây giờ lại mặc vậy? Vừa rồi trước khi đi, quần áo của anh cũng không phải bộ này. Ánh mắt nghi ngờ của cô gái khiến Dạ Cảnh Văn chột dạ. Sao anh lại quên mất vấn đề quần áo này cơ chứ? Do vừa rồi về nhà, quần áo không may bị bẩn nên anh lấy tạm đồ cũ để thay. Mà sao giờ này em chưa ngủ vậy? Dạ Cảnh Văn vội chuyển chủ đề. Em chờ anh. Hứa Tuệ Trân cười trừ cho qua chuyện. Giờ anh về rồi đây, em lên giường trước đi, chờ anh tắm cái đã. Nói xong, Dạ Cảnh Văn liền tự giác tiến về phía tủ quần áo. Nếu là thường lệ, Dạ Cảnh Văn sẽ đi thẳng vào phòng tắm mà kêu cô mang quần áo theo sau, rồi cả hai sẽ cùng tắm. Sự bá đạo của Dạ Cảnh Văn ở 3 tháng trước đã khiến Hứa Tuệ Trân cô nhận được rất nhiều niềm vui. Nhưng giờ, có vẻ như Dạ Cảnh Văn này lại là một người khác. Rốt cuộc, do anh bị đa nhân cách hay còn có một người thế thân nào khác? Nếu là thế thân bí ẩn, vậy người trước kia ở cùng cô là ai? Thậm chí, giữa cả hai người còn xảy ra quan hệ thể xác. Càng nghĩ, Hứa Tuệ Trân càng thấy sợ hãi. Cuộc hôn nhân này sao lại xáo trộn đến vậy? Trân à, ngày mai em mang bỏ hết số quần áo trong tủ của anh đi nha. Anh thấy nó cũ rồi, cần phải thay mới toàn bộ. Và lại, anh cũng không thích mấy kiểu trang phục phong cách bụi bặm này đâu. Nếu trong 3 tháng trước, Dạ Cảnh Văn cũ sẽ gọi cô là vợ à, thay vì Trân à, như cái cách anh gọi cô suốt 4 năm yêu nhau. Giờ anh còn bảo cô mang bỏ hết quần áo cũ để đổi sang phong cách mới, thì còn gì để nghĩ ngợi nữa. Đây mới đích thực là Dạ Cảnh Văn cô yêu đây mà. Lúc này, cô lại bước tới trước mặt anh, cố tình hỏi thêm vài lời. Chồng à, sáng mai anh sẽ đi dạy chứ? Để anh sắp xếp thời gian đã, nhưng chắc sẽ sớm lên lớp trở lại thôi. Còn em thì sao? La Tiểu Hưng không bạc đãi em chứ? La Tiểu Hưng, đó không phải là người đàn ông khiến anh từng ghen tuông khi thì cô nói chuyện cùng sao? Sao bây giờ anh lại nhắc tới trong tâm thế bình thản như vậy? Đúng là có kẽ hở, mà kẽ hở này càng lúc càng rộng. La Tiểu Hưng là ai vậy anh? Là tổng giám đốc của tập đoàn La Thị, bạn của anh. Tuy không biết thân phận của em, nhưng cấp dưới của cậu ấy đều là người có nhân phẩm tốt đúng không? Họ sẽ không gây khó dễ cho em đâu.
Dạ Cảnh Văn cười nói vô cùng bình thản. Hứa Tuệ Trân chỉ cười cười, rồi gật gù cùng lời anh đã nói. Nhờ vậy, cô mới biết mặt của tổng giám đốc nơi mình làm việc là ai. Đúng là họ không gây khó dễ gì cho em cả. Thôi, chồng tắm đi, rồi ngủ. Anh lại cười, nhưng ngay sau đó chợt trở nên nghiêm túc và hỏi. Em vẫn luôn gọi anh là chồng như thế á? Ý anh là em thích gọi như vậy. Vâng, thì chồng bảo em gọi chồng như vậy cho tình cảm mà. Thôi, từ giờ cứ gọi như lúc chúng ta đang yêu nhau đi. Gọi tên anh là Cảnh Văn. Tùy ý anh thôi, đi tắm đi. Hứa Tuệ Trân cười nhẹ. Đợi tới khi người đàn ông đi khuất, nụ cười đó cũng liền biến mất. Trực giác của cô đã không sai, nhưng nguyên nhân gì để dẫn tới cơ sự này chứ? Một lúc sau, khi Gia Cảnh Văn quay trở ra, thì Hứa Tuệ Trân đã ngủ trước. Cô nằm nép một bên giường và quay lưng về phía còn lại. Đối với anh mà nói, hiện tại đã xa người vợ mới cưới này hơn 3 tháng và đêm động phòng chưa hề xảy ra. Nên bây giờ anh muốn tắt đèn, anh lên giường rồi chủ động ôm lấy cô gái từ phía sau, khẽ khàng thì thầm. Trân, anh muốn... Hôm nay em hơi mệt, mình ngủ sớm đi anh. Cô nói rồi cũng gỡ tay người đàn ông ra khỏi eo. Cô muốn làm rõ mọi chuyện, muốn tìm ra người đã cùng mình ân ái. Người đó rốt cuộc là ai? Những ngày sau đó, đối với Hứa Tuệ Trân vẫn là một chuỗi ngày làm việc như thường lệ. Hôm nay, cô dậy sớm để chuẩn bị bữa sáng cùng với phụ bếp. Thấy bà ấy khá lớn tuổi, có vẻ là người làm thâm niên ở đây, nên Hứa Tuệ Trân liền bắt chuyện. Dì làm việc ở đây bao lâu rồi? Ý con là trước khi con tới đây ấy. Dì làm được hơn 10 năm rồi. Mọi bữa ăn của đại thiếu gia đều do một tay dì nấu. Bà Tân cởi mở trả lời. Vậy hả dì? Thế dì có đến nhà ba mẹ chồng con lần nào chưa? Gia đình anh ấy chắc vẫn còn thêm ai khác nữa, nên Cảnh Văn mới được gọi là đại thiếu gia nhỉ. Ở bên anh ấy hơn 4 năm rồi, nhưng con vẫn có cảm giác xa vời với gia đình chồng quá, nên muốn biết thêm vài điều để tiện làm thân với mọi người hơn. Dì biết gì thì kể cho con với ạ. Tiểu phu nhân này, dì biết con có lòng tốt, muốn gắn kết hơn với gia đình chồng. Nhưng mà chuyện nội bộ của nhà Dạ Cảnh gia là vấn đề không được bàn tán. Nếu đại thiếu gia đã hạn chế nhắc tới thì đừng cố gắng tìm hiểu thêm. Ừ. Bà Tân vừa dứt lời thì từ phía sau đã nghe thấy Gia Cảnh Văn hắng giọng, khiến cả hai người phụ nữ đầu giật mình. Hứa Tuệ Trân cũng nhanh nhẹn quay lại, hơi mỉm cười chào hỏi anh. Sao hôm nay anh dậy sớm vậy? Qua ghế ngồi chờ một chút nha, em mang bữa sáng tới ngay. Dạ Cảnh Văn không quan tâm tới lời cô nói. Anh bước tới chủ động ôm lấy cô ngay trước mặt người làm, khiến Hứa Tuệ Trân bối rối ra mặt. Sao vậy? Ở đây còn có gì tân mà anh? Trong khi cô đang cố gắng để rời khỏi người đàn ông, thì anh ta lại cố chấp ôm cô chặt hơn, nhưng mục đích là để cất lời nhắc nhở bên tai. Em đang nghi ngờ điều gì về gia đình anh mà do hỏi vậy? Đâu, em đâu có hỏi gì đâu, anh buông em ra đi. Hứa Tuệ Trân giải thích xong, cũng thành công gỡ vòng tay của người đàn ông ra khỏi cơ thể mình. Anh muốn chúng ta tin tưởng nhau tuyệt đối, và có những chuyện riêng của anh, em đừng nên cố gắng tìm hiểu, anh không thích điều đó. Dạ Cảnh Văn lạnh giọng nhắc nhở. Nghe có vẻ như khá mâu thuẫn đúng không? Một phần anh bắt cô phải tin tưởng, phần khác lại khiến cô nghi ngờ nhưng không cho tìm hiểu. Vậy làm sao để đặt niềm tin? Dạ Cảnh Văn của hiện tại tuy đã trở về như trước, nhưng lại cho cô cảm giác không được thoải mái. Anh cứng nhắc, đôi khi rất độc đoán. Cách yêu của anh làm cô thấy ngột ngạt quá. Chồng à, em nghĩ chúng ta... Anh đã nói là đừng xưng hô như vậy, mà hãy gọi tên anh. Hứa Tuệ Trân đang nói thì bị ngắt lời. Lúc đó cô lại thấy chạnh lòng. Trước kia đã thường xuyên như vậy mà cô chỉ xem như chút chuyện vặt vãnh không đáng bận tâm. Nhưng trong 3 tháng vừa qua, người đàn ông ở bên cạnh cô không như vậy. Hắn sẽ không tự ý ngắt lời khi cô đang nói, vì đó thể hiện sự tôn trọng. Còn người ở hiện tại lại quay trở về thời điểm như yêu nhau 4 năm trước đấy. Cũng đều là muốn cô ngoan ngoãn, nhưng hắn kiểu chiều chuộng, anh thì kiểu gia trưởng. Giáo sư Dạ Cảnh Văn đã thật sự quay trở lại rồi, thế sao cô lại không thấy vui chứ? Cô tỏ ra tự nhiên nhất, cô mang điểm tâm qua cho anh rồi mới dịu dàng nói. Em biết rồi, không nói chuyện này nữa, một lát anh đưa em lên công ty được không? Tự lập sẽ tốt hơn cho em, dưới tầng hầm có rất nhiều xe, em cứ chọn một chiếc yêu thích mà đi. Dạ Cảnh Văn vẫn cứng nhắc trong từng câu nói. Nếu là hắn thì suốt 3 tháng vừa qua, mỗi ngày đều muốn đưa Hứa Tuệ Trân cô đi làm.
sáng đưa chiều đón, ngay cả khi cô bảo không cần phải như vậy thì hắn vẫn không nghe. Hắn nói phụ nữ là để chiều chuộng, còn anh thì bảo phụ nữ cần tự lập. Nghĩ một chút, Hứa Tuệ Trân lại tự mình bật cười trào phúng. Thiết nghĩ tại sao cuộc hôn nhân này lại hài hước tới vậy. Sau hôn lễ, chú rể đột nhiên mất tích 24 tiếng, rồi quay trở về với một tính cách bá đạo hoàn toàn khác. Bẵng đi 3 tháng, cũng vì một cuộc điện thoại trong đêm mà người chồng này vẫn phải đi. Cho tới khi quay trở lại, người đàn ông bá đạo đổi thành giáo sư lịch thiệp, thâm trầm như cũ, khiến Hứa Tuệ Trân không thể nào không đặt lên bàn cân so sánh giữa hai tính cách trên cùng một dáng vẻ của họ. Càng như vậy, cô lại càng muốn tìm hiểu rõ ràng mọi chuyện, đặc biệt là địa vị thật sự của Dạ Cảnh gia ở thành phố này. Cô sẽ không chấp nhận việc bản thân mình bị biến thành trong chóng, mặc cho người khác xoay chuyển. Tại tập đoàn La Thị. Chào mọi người, hôm nay phòng thiết kế của chúng mình có nhân viên thực tập mới nha. Từ thông báo của phó phòng nhân sự, mọi người đều nhìn về phía cửa để chào đón thành viên mới, rồi ai nấy cũng không khỏi trầm trồ khi nhìn thấy dáng vẻ điển trai của người mới. Wow, đẹp trai quá! Lý Tiểu Hạ không kìm được lòng mà phải khẽ giọng thốt lên lời tán thưởng. Mọi người làm quen với nhau đi, trưởng phòng Kim, hướng dẫn công việc cho cậu ấy nha. Nói rồi, nữ phó phòng cũng rời đi. Trưởng phòng Kim bước tới, đưa tay chào hỏi mọi người. Chào cậu, tôi là Kim Dung, trưởng phòng thiết kế. Nhận được lời chào đón, người đàn ông cũng rất thân thiện, mỉm cười đáp lễ. Chỉ có điều ánh mắt hắn lại chỉ mãi nhìn về một người phụ nữ. Cô ấy là người kinh ngạc nhất khi nhìn thấy hắn, Hứa Tuệ Trân. Có vẻ như nụ cười hắn đang trương ra cũng là dành cho cô ấy. Sau vài giây, hắn mới chuyển tầm nhìn sang mọi người trong phòng, rồi thản nhiên lên tiếng. Dạ Cảnh Tinh, mong được giúp đỡ nhiều hơn. Hắn hạ mình cúi đầu 30 độ để bày tỏ lòng thành. Chỉ là không ai nhận ra góc cúi đầu của hắn vẫn hướng về phía Hứa Tuệ Trân. Nhân duyên trời định, người ban cơ hội, Dạ Cảnh Tinh hắn sẽ không bao giờ từ bỏ khi chưa biết kết quả cuối cùng là gì. Phòng thiết kế tại tập đoàn La Thị. Mọi người tập trung. Cấp trên vừa gửi dự án mới xuống. Sản phẩm cần thiết kế lần này là bộ trang sức pha lê. Vì thời gian nộp bản thảo có hạn nên chúng ta sẽ chia ra từng nhóm. Mỗi nhóm thiết kế một phần như vòng cổ, lắc tay, hoa tai và nhẫn. Hứa Tuệ Trân, em với Dạ Cảnh Tinh một nhóm phụ trách thiết kế vòng cổ đi. Quách Mẫn và Lý Tiểu Hạ phụ trách hoa tai. Những người còn lại phụ trách nhẫn và lắc tay. Có ai có ý kiến gì không? Trưởng phòng Kim vừa từ phòng giám đốc quay trở ra đã dõng dạc thông báo. Chị Kim, hay là để em chung với nhóm của Tuệ Trân đi, chứ một mình cô ấy thiết kế vòng cổ nhiều chi tiết sẽ không kịp tiến độ. Quách Mẫn là người đưa ra ý kiến. Vậy để em với anh Cảnh Tinh phụ trách hoa tai cho ạ. Hoa tai đơn giản, phù hợp với người mới vào nghề nhanh ấy hơn. Lý Tiểu Hạ cũng nhanh nhẹn góp lời. Nhìn là biết mỗi người họ đều có tình ý riêng với mục tiêu lựa chọn của mình. Mà lúc này trưởng phòng Kim cũng có vẻ đồng tình. Tuệ Trân, em thấy sao? Được hỏi ý, Hứa Tuệ Trân có đôi phần lúng túng. Cô không muốn mất lòng với đồng nghiệp, nhưng thực sự mà nói, cô vẫn muốn chung nhóm với Dạ Cảnh Tinh. Bởi vì có rất nhiều chuyện cô thắc mắc về người đàn ông này, nên không thể bỏ qua cơ hội tốt đang có. Em nghĩ mình có thể hoàn thành đúng tiến độ. Và lại, tuy Dạ Cảnh Tinh là người mới, nhưng chúng ta vẫn chưa biết năng lực của anh ấy tới đâu mà. Coi như lần này em thay mặt chị kiểm tra người mới một chuyến, để biết đường đào tạo về sau. Nghe cô nói mà đâu ai biết Dạ Cảnh Tinh đang cười thầm trong bụng. Hắn căn bản là không cần chủ động tìm tới cô, vì cô sẽ là người tự giác tìm đến. Dù gì, gặp một người giống hệt chồng mình như hai giọt nước, không lấy làm lạ thì đúng là chuyện lạ trên đời. Ok, thế chốt vậy đi. Hôm nay mọi người có thể tan làm trước 2 tiếng để cùng nhau thảo luận. Loay hoay thêm 2 giờ đã tới lúc tan ca. Bấy giờ Hứa Tuệ Trân vẫn đang mải mê với các mẫu tham khảo trên laptop, thì Quách Mẫn chủ động đi tới ngõ lời mời. Tuệ Trân, hay là chúng ta cùng ra ngoài ăn tối, sẵn tiện bàn luận về mẫu thiết kế mới luôn, được không? Nghe vậy, Dạ Cảnh Tinh liền xoay ghế qua, bình thản ngồi nhìn phản ứng của Hứa Tuệ Trân. Tay hắn cầm bút ung dung xoay chuyển, cũng trông rất điệu nghệ. Ngại quá, tôi có chút việc phải làm cho xong. Hay là anh đi với Tiểu Hạ đi, hai người chung nhóm cũng cần trao đổi thêm. Thế hẹn cô khi khác vậy. Quách Mẫn cười nhẹ rồi quay lại bàn làm việc chuẩn bị ra về. Thoáng chốc, trong phòng làm việc chỉ còn lại 2 người. Ngay lúc này, Hứa Tuệ Trân đã gác toàn bộ công việc sang một bên để bắt chuyện cùng với người đàn ông khi thấy cơ hội đã tới. Dạ Cảnh Tinh, chúng ta biết nhau đúng không? Tuy cô đang hỏi, nhưng vẫn không nhìn hắn.
Mà hắn cũng thế, vẫn trong điệu dáng ung dung tự tại, tay xoay bút miệng trả lời. Tôi chỉ biết theo vai vế phải gọi em bằng 2 tiếng chị dâu. Chỉ không biết em đang nghĩ gì về tôi thôi. Dạ Cảnh Tinh khẽ nhếch khóe môi, tạo ra đường cong hoàn mỹ. Với phong thái này của hắn, tự thâm tâm Hứa Tuệ Chân đã có được câu trả lời. Nhưng cô vẫn muốn chính tai nghe được sự thật, nên đã lấy hết sức điềm tĩnh đang có để cất lên câu hỏi. Người trở về sau đêm tân hôn là anh? Đến câu hỏi này, Dạ Cảnh Tinh lại im lặng. Hắn nghiền ngẫm thật lâu mới nói. Này chị dâu, chị đang hỏi gì vậy? Tôi nghe mà không hiểu gì cả. Hắn cười, là nụ cười khinh khỉnh như mỉa mai người hỏi. Lúc này, Hứa Tuệ Chân mới quay qua. Chính gương mặt bá đạo lộ rõ từng chi tiết của hắn là thứ cô đã tìm kiếm suốt mấy ngày vừa qua. Cả cái cách nói chuyện đấy, lẽ nào cô đã ân ái cùng em chồng của mình sao? Thấy sắc mặt đối phương biến đổi, đôi mắt đơn thuần chợt đỏ au, đầy lo lắng, Dạ Cảnh Tinh lại bất giác khó chịu vô cùng. Hắn cau mày, chán ghét ném chiếc bút lên sàn, rồi đứng dậy, khoan thai bước tới gần cô gái, im lặng đứng nhìn một chút mới nói. Tuy hôm hai người thành hôn, tôi không về tham dự, nhưng qua hình ảnh vẫn biết chị là vợ của Dạ Cảnh Văn. Thế nên từ giờ khi ở đây, chúng ta là đồng nghiệp, bước ra ngoài là chị dâu em chồng, tôi sẽ không thất lễ với bề trên của mình đâu. Hắn cười, cũng cố tình nói nhiều để Hứa Tuệ Chân phủ nhận những gì đang nghĩ trong đầu. Sau đó, hắn quay lưng định rời đi thì lại được hỏi. Giữa chúng ta thật sự chưa từng xảy ra chuyện gì sao? Hắn dừng bước, bàn tay ung dung đút trong túi quần không dịch chuyển, cũng không quay đầu, nhưng vẫn trả lời bằng một câu hỏi. Chuyện giữa chúng ta là chuyện gì vậy chị dâu? Tại căn hộ Trương Pháp, những khi rảnh rỗi, Dạ Cảnh Tinh mới lại tìm Trương Xuân Di, một người bạn ăn chơi cũng là bạn thân trong chốn kinh doanh của hắn. Gắn bó với nhau cũng hơn 10 năm rồi, nên chỉ cần là chuyện có thể tâm sự, hắn đều sẽ nói. Và tất nhiên, những chuyện diễn ra gần đây, hắn đều đã kể rõ đầu đuôi với người bạn này. Hiện tại, cả hai đang thư thả nhâm nhi rượu ngon, thì Trương Xuân Di lên tiếng. Nói vậy là cậu định tỏ ra như không biết gì luôn á? Tuy cô ấy đơn thuần, nhưng bản chất thật sự rất thông minh. Hai người tính cách khác nhau rõ ràng, sao có thể không nhận ra được? Tỏ ra không liên quan là để cô ấy tự đi tìm câu trả lời ở Dạ Cảnh Văn. Như vậy sẽ hay hơn thôi. Dạ Cảnh Tinh thâm sâu đổi đáp. Hóa ra là định ngư ông đắc lợi. Chắc cũng tự tin nắm được vài phần trong tim đối phương, nên mới đắc ý như vậy nhỉ? Hàn không vội đáp, đợi tới khi thong thả uống một ngụm rượu mới nhàn nhạt cất lời. Không phải là tự tin, mà là bất lực. Dù gì cô ấy cũng là vợ hợp pháp của Dạ Cảnh Văn. Tôi là người đến sau, trong vai trò thế thân. Chuyện phát sinh tình cảm là hoàn toàn nằm ngoài ý muốn. Nếu để mọi chuyện bại lộ ra ngoài, người thiệt thòi nhất là cô ấy. Cho nên, bổn thiếu gia phải kiên nhẫn chờ đợi tới khi hai người họ ly hôn thì mới có thể đường đường chính chính rước nàng về dinh. Thế lỡ họ không ly hôn, ngược lại còn sống hạnh phúc bên nhau, con đàn cháu đống thì sao? Thì thôi, coi như mối tình đầu không tên, yêu người không công khai, rồi dần dần nhấn chìm vào dĩ vãng. Ai nói thì tôi tin, chứ Dạ Cảnh Tinh nói thì đếch tin được. Kẻ tâm cơ như cậu mà dễ dàng chấp nhận từ bỏ mục tiêu của mình ư, hoang đường lắm. Trương Xuân Di bĩu môi, anh thẳng thắn phủ nhận sự cao thượng đầy giả tạo của người bạn thân, khiến hắn cũng bật cười tán thưởng. Nét mặt của Dạ Cảnh Tinh tuyệt nhiên thâm trầm, trong đôi con người màu hổ phách là muôn vàn bí ẩn thâm sâu khó lường, cùng một chút tự tin đang rực cháy. Với bản chất nhu nhược của Dạ Cảnh Văn, sẽ không thể mang lại hạnh phúc cho cô ấy. Anh ta yêu, nhưng yêu theo kiểu ích kỷ. Chỉ tiếc rằng Hứa Tuệ Chân không nhận ra điều đấy. Vậy nên tôi phải chờ tới khi cô ấy nhận ra được vấn đề và chấp nhận từ bỏ thì mới có thể tấn công. Dạ Cảnh Tinh này yêu nhưng không yêu theo kiểu giam cầm thể xác. Cái tôi cần là con tim lẫn linh hồn còn mang hơi ấm. Cậu hiểu chưa? Hắn cười tà mị, tâm tư thế nào thì cũng đã rõ. Đối với Hứa Tuệ Chân, hắn sẽ không từ bỏ. Hiểu thì hiểu rồi đấy, nhưng tình cảm là điều khó nói. Biết đâu cô ấy vì yêu mà bao dung tất cả cho Dạ Cảnh Văn thì sao? Cậu chờ cả đời được chắc? Nói như cậu thì làm sao có chuyện ngoại tình trong hôn nhân? Cái gì cũng có hai mặt. Muốn nhận ra mặt xấu của người bên phải thì bên trái phải có tấm gương phản chiếu ngược lại để đặt lên bàn cân so sánh chứ. Ai chứ, gặp tấm gương trăng hoa bay bướm như cậu là biết cửa rồi.
Trương Xuân Di phũ phàng khẳng định. Đó là Dạ Cảnh Tinh lúc trước chưa tìm được mục tiêu của đời thôi. Giờ thấy thế thay đổi rồi thì người cũng phải khác. Hắn vẫn trưng ra nét mặt tự tin đắc ý, mặc cho nhiều lần bị phũ. Để tôi chống mắt lên xem cậu dùng cách gì để cưa đổ chị dâu. Nghe xong mấy lời nói kích bác của Trương Xuân Di, Dạ Cảnh Tinh chỉ mỉm cười quỷ dị. Đó là nụ cười toan tính của gã đàn ông tâm tà tâm độc. Ngày đó sẽ tới nhanh thôi. Từ ngày gặp Dạ Cảnh Tinh trong một môi trường làm việc, dường như cuộc sống của Hứa Tuệ Trân hoàn toàn thay đổi. Mặc dù hắn đã ngấm ngầm phủ nhận những gì cô suy nghĩ, nhưng tại sao cô vẫn thấy người đàn ông ở bên cạnh mình suốt 3 tháng vừa qua lại là hắn, chứ không phải là Dạ Cảnh Văn. Mà dạo gần đây, có vẻ như tình cảm giữa cô và anh cũng không còn mặn nồng như trước. Cả hai cứ hay bất đồng quan điểm, hay xảy ra tranh cãi, dù chỉ là một vấn đề nhỏ nhặt. Bây giờ cô đã chợt nhận ra, hôn nhân vốn không đẹp như tưởng tượng một chút nào cả. Nếu so sánh giữa 3 tháng đầu sau kết hôn và hiện tại, thì ngay lúc này mới thật sự là vấn đề gây buồn phiền nhiều nhất. Dạo gần đây, Dạ Cảnh Văn thường xuyên về muộn, có đêm tận 1-2 giờ sáng. Đêm nào cô cũng chờ, và khi anh về lại trong tình trạng say xỉn. Mỗi lần như vậy, anh đều đòi hỏi, cô thì lại không muốn đáp ứng, bởi vì trong lòng vẫn còn có một nút thắt. Cô sợ người đàn ông này lại không phải chồng mình. Hôm nay cũng thế, tận 1 giờ khuya anh mới về tới. Thấy Hứa Tuệ Trân ngồi chờ trên giường, nhưng Dạ Cảnh Văn lại hờ hững tiến về tủ quần áo, mở tủ chọn đồ, sau đó mới thở ơ lên tiếng. Sao em không ngủ đi? Hay là đang bận tư tưởng tới người khác nên không ngủ được? Sự đa nghi hiện tại của anh ta là hoàn toàn vô lý. Điều đó khiến Hứa Tuệ Trân cảm thấy không vui, nhưng cô vẫn nhẹ nhàng đáp trả. Em chờ anh về, chứ tư tưởng tới ai? Thôi anh vào tắm đi, để em lấy quần áo cho. Nói rồi, Hứa Tuệ Trân cũng bước xuống giường. Nhưng chính lúc tới gần Dạ Cảnh Văn, vô tình lại ngửi được mùi hương lạ trên người anh. Đó không phải là hương nước hoa anh dùng, mà giống như hương thơm của phụ nữ. Hứa Tuệ Trân thoáng ngỡ ngàng, nhưng vẫn đủ bình tĩnh để nhìn anh, khẽ khàng thăm hỏi. Có thể cho em biết anh vừa đi đâu về được không? Em lại đang điều tra anh đấy à? Anh đã nói bao nhiêu lần rồi, anh đi đâu làm việc của anh, em không cần phải biết. Trước khi yêu nhau đã vậy, tới tận bây giờ em vẫn không chịu sửa đổi là sao hả Trân? Dạ Cảnh Văn lại bắt đầu to tiếng, khơi dậy thái độ gia trưởng. Dù vậy, Hứa Tuệ Trân vẫn không hề nổi giận. Tại sao em không cần biết, trong khi em là vợ anh mà? Trước kia em nghĩ chúng ta chỉ đang yêu nhau, mỗi người một cuộc sống riêng, nên em tôn trọng quyền riêng tư của anh. Nhưng bây giờ chúng ta là vợ chồng, sống chung trong một căn nhà, ngủ chung một giường. Lẽ nào em không có quyền được biết chồng mình đi đâu và gặp những ai hay sao? Giọng cô đã nghẹn ngào và hai mắt đã đỏ. Thế nhưng có vẻ như người đàn ông không hề cảm thấy có lỗi. Anh ta vẫn ung dung trả lời. Em là vợ thì phải ngoan ngoãn nghe lời chồng mình sắp đặt. Trước kia anh tưởng em ngoan, nào ngờ càng ngày càng muốn leo lên đầu anh ngồi là sao vậy? Nhưng em chỉ muốn biết anh vừa đi đâu về. Sao trên người lại có hương nước hoa của phụ nữ thôi mà. Hứa Tuệ Trân ấm ức tới mức bật khóc. Và cơn bất mãn của Dạ Cảnh Văn thì vẫn còn đấy. Nhưng anh ta không trả lời, mà lại bước tới, dùng hai tay ghì chặt vào vai cô gái, dương mắt nhìn chằm chằm vào cô, rồi trầm giọng lên tiếng. Hay là chúng ta đừng cãi nhau nữa, mình động thân đi, anh muốn gần em. Nói xong, anh lập tức ôm chặt lấy cô gái. Nhưng hành động của anh lại làm Hứa Tuệ Trân hoảng sợ. Cô vội vàng đẩy đối phương ra, bối rối tránh sang chỗ khác. Dạ Cảnh Văn đêm nay lại bị từ chối. Hắn chỉ biết cười khẩy cho qua chuyện, rồi lấy quần áo đi vào phòng tắm. Hứa Tuệ Trân đứng đấy, nhìn theo bóng lưng người đàn ông mình yêu. Những giọt nước mắt cứ thế lăn dài xuống đôi gò má. Đâu phải cô không muốn gần gũi anh, chỉ là tâm lý của cô hiện tại đang không hề ổn định. Cô hoang mang khi anh cứ liên tục thay đổi tính tình. Những lúc cô muốn gần anh thì lại xảy ra chuyện bất đồng như hiện tại. Càng bên nhau, càng cảm thấy không hợp. Cuộc hôn nhân này từ khi bắt đầu chưa bao giờ khiến cô yên tâm, giờ lại càng mệt mỏi nhiều hơn. Cứ thế, từ đó đến sáng, mỗi người một phần giường, Dạ Cảnh Văn lại chơi trò chiến tranh lạnh quen thuộc và chờ đợi Hứa Tuệ Trân chủ động giảng hòa. Sáng nay, thấy cô không dậy sớm như tưởng lệ, anh cũng không hỏi han nửa lời. Trước lúc ra ngoài, chỉ để lại trên bàn một tấm thẻ tín dụng rồi nói. Thẻ anh để đây, em thích gì thì cứ mua. Hết tiền, anh lại chuyển thêm.
Còn nếu muốn đi đâu chơi để xả stress thì nói với anh sẽ sắp xếp. Nói rồi, Dạ Cảnh Văn cũng rời đi. Lúc này, Hứa Tuệ Trân mới gượng người ngồi dậy vì cơn sốt bất ngờ lúc gần sáng. Đang vắt kiệt sức lực của cô rồi, đưa đôi mắt mệt mỏi nhìn về phía tấm thẻ. Cô bất giác cười khẩy đầy nhạt nhẽo. Cảnh tượng này nó lại quá quen thuộc rồi. Trước khi kết hôn, mỗi lần giận nhau anh cũng như thế, thích dùng tiền để dỗ cô vui. Nhưng anh đâu để ý tới, có khi nào cô cầm tiền của anh để đi mua bất cứ thứ gì đâu chứ. Cô là trẻ mồ côi, cô nghèo thật, nhưng không phải là ký sinh trùng, sống nhờ ăn bám người khác. Cô luôn tự lập, như cái cách anh hay nhắc nhở cô đấy. Tự dưng lúc này lại chạnh lòng, lại nhớ Dạ Cảnh Văn của 3 tháng về trước. Khi đó, ngày nào cô cũng vui, cảm giác được tôn trọng lẫn trân trọng, thật sự rất bình yên. Tại phòng thiết kế La Thị, dù mệt mỏi thế nào, Hứa Tuệ Trân vẫn siêng năng đi làm, bởi vì cô không muốn dựa dẫm vào ai cả. Đâu phải cứ có được chồng giàu sang phú quý là lười biếng nằm ngửa hưởng phúc. Huống hồ, chồng cô cũng không thích kiểu phụ nữ như vậy. Và hơn hết, cô cần tự làm ra tiền để gửi về cho bà ngoại ở quê. Lúc này, mọi người đều đang tập trung vào những mẫu thiết kế cho dự án mới, thì riêng Hứa Tuệ Trân lại không có nhiều năng lượng như họ. Cô cảm thấy đau đầu, nhiệt độ cơ thể cũng khá nóng, trong người cứ uể oải, nên quyết định xuống căng tin, mua tí trà xanh cho mát rồi thư giãn ít phút. Cô vừa rời đi, Dạ Cảnh Tinh cũng lập tức lén lút bám theo sau. Mục đích của hắn khi tới đây là làm chiếc đuôi nhỏ của Hứa Tuệ Trân, nên dễ gì chịu để cô rời khỏi tầm mắt. Tuy đôi chân luôn nhanh nhẹn, nhưng lúc tới căng tin vẫn chậm chạp một nhịp. Ngồi đối diện Hứa Tuệ Trân lúc này là La Thiếu Hưng, và họ đang nói chuyện với nhau. Còn hắn phải giả vờ đi mua nước, rồi qua bàn gần đó vừa uống trà giải lao vừa nghe lén. Bản thiết kế lần trước của cô đã được đề cử lên rồi, tôi vẫn thấy nó thiếu vài nét. La Thiếu Hưng vừa nhâm nhi cà phê vừa điềm đàm bắt chuyện. Vậy phải phiền tổng giám đốc chỉnh sửa thêm rồi. Hứa Tuệ Trân cười nhẹ. Cũng nhờ Dạ Cảnh Văn từng nói mà cô biết được thân phận đặc biệt của người trước mặt. Một nhân viên nhỏ như cô, để được ngồi cùng với bàn xếp lớn như vậy cũng thật quý hóa quá rồi nhỉ. Nếu cô không có việc bận, tối nay chúng ta có thể cùng đi ăn, rồi thảo luận về việc chỉnh sửa. La Thiếu Hưng chủ động ngỏ lời mời, khiến Hứa Tuệ Trân nhất thời bối rối. Nếu từ chối, cô sẽ đắc tội với cấp trên. Còn nếu đồng ý, lỡ để người trong công ty bắt gặp, lại đồn thổi không hay. Cô chỉ muốn bình yên kiếm tiền, không muốn vướng vào thị phi một chút nào cả. Đang lúng túng chưa biết trả lời ra sao, thì Dạ Cảnh Tinh bất ngờ xuất hiện. Hắn không cần biết người đàn ông kia là ai, vừa tới nơi đã kéo ghế ngồi xuống, ung dung cất lời. Chị dâu à, hình như tối nay chúng ta phải về nhà ăn cơm với ba mẹ đúng không? Chị nhớ về đúng giờ nhá, kẻo ba mẹ trông lâu sẽ buồn đấy. Sự xuất hiện đột ngột của Dạ Cảnh Tinh không chỉ khiến Hứa Tuệ Trân bất ngờ, mà cả La Thiếu Hưng cũng kinh ngạc không kém. Dạ Cảnh Văn, sao cậu lại ở đây? Chỉ với câu hỏi đó của La Thiếu Hưng cũng đủ hiểu anh ta đang ngạc nhiên, vì cho rằng người mình đang gặp là anh bạn thân Dạ Cảnh Văn. Hứa Tuệ Trân vẫn giữ im lặng, Dạ Cảnh Tinh lại bật cười chào phúng. La Tổng, anh nhận nhầm người rồi đấy. Tôi không phải là Dạ Cảnh Văn, mà là Dạ Cảnh Tinh, em chồng của Hứa Tuệ Trân. Vừa rồi, tình cờ nghe thấy anh muốn hẹn chị ấy tối nay dùng cơm. Tôi sợ chị ấy quên phải về nhà ăn cơm với ba mẹ, nên cẩn thận sang đây nhắc nhở trước một tiếng. Nếu có điều gì không phải, phiền La Tổng bỏ qua cho. Nghe xong màn trình bày của hắn, La Tiểu Hưng lại càng thêm bàng hoàng. Thế mà Hứa Tuệ Trân cũng không hề phản ứng gì cả, như thể đã ngấm ngầm đồng tình những gì Dạ Cảnh Tinh vừa nói. Cô chỉ cười cho qua chuyện và chờ xem đối phương sẽ nói gì tiếp theo. Hóa ra cô là bà xã của Dạ Cảnh Văn, vậy mà cậu ấy không giới thiệu gì với anh em này hết. La Tiểu Hưng chỉ biết cười trừ. Để gỡ gạc sự bối rối với người đàn ông, lúc này Hứa Tuệ Trân mới lên tiếng. Do tôi không muốn đi lên bằng sự nâng đỡ của người khác, nên không để anh ấy ra mặt gửi gắm mình cho ai. Phụ nữ tự lập cũng tốt, nhưng bên cạnh vẫn phải có người yêu chiều và làm chỗ dựa vững chắc mới được. Cảnh Văn rất có phúc đấy, khi cưới được một cô gái dịu dàng, lại có chi tiến thủ như cô. Nói tới đây, Hứa Tuệ Trân cũng không biết nên trả lời như thế nào nữa. Cũng may là La Tiểu Hưng đã có ý định rời đi. Tuy chúng ta quen biết, nhưng tôi sẽ công tư phân minh, nên cô cứ thoải mái làm việc. Công thưởng sai phạt, tôi còn việc cần làm, khi khác lại hẹn vợ chồng cô dùng cơm vậy. Cười nói rồi, La Tiểu Hưng cũng rời khỏi căng tin. Trong bàn chỉ còn lại hai người, thái độ của Hứa Tuệ Trân vẫn điềm đạm,
cô khẽ hỏi. Sao lại xuất hiện chỉ để nói dối vậy? Vì tôi biết hắn ta có tâm tư bất chính với em. Hắn ngạo nghễ trả lời. Với cái cách xưng hô sai vai vế như thế, rất đáng để trách phạt. Nhưng Hứa Tuệ Trân lại mảy may không để ý tới. Thấy cô im lặng, hắn lại thong thả tiếp lời. Sau này tôi có vợ, nhất định sẽ công khai vợ mình với tất cả mọi người bằng nét mặt tự hào nhất. Tại sao phải làm vậy? Hứa Tuệ Trân nhìn hắn, gương mặt vẫn bình thản như đang nói chuyện với một người bạn. Để khỏi phải có trường hợp như vừa rồi, bị người khác ve vãn vợ mình. Hắn ung dung đáp trả, câu nói cũng không rõ đầu đuôi và dụng ý. Mà Hứa Tuệ Trân thì đang rất mệt trong người, nên không muốn đôi co thêm với hắn. Cô đứng dậy, định quay lên phòng làm việc, thì bất ngờ choáng váng, suýt nữa ngã. May thay đã có Dạ Cảnh Tinh kịp thời đỡ lấy. Hắn nhanh chóng nhận ra cơ thể cô đang rất nóng, nên lập tức cau mày. Muốn chết hay sao mà hành hạ bản thân kiểu này vậy? Bất mãn trách móc xong, hắn liền dứt khoát bế cô gái đi thẳng ra ngoài. Lúc đó Hứa Tuệ Trân vẫn kịp phản ứng. Này, làm cái gì vậy? Mau thả tôi xuống. Hứa Tuệ Trân, em ngoan ngoãn cho tôi. Tại bệnh viện D, phòng bệnh dịch vụ loại VIP, hiện chỉ có mỗi giường cùng với Hứa Tuệ Trân đang nằm. Bên cạnh là người đàn ông với gương mặt toàn vạch đen. Chẳng biết hắn đang cáu bẳn chuyện gì mà lại như cho dẫm phải đuôi. Lúc này Hứa Tuệ Trân vừa tỉnh lại đã bắt gặp thần thái hậm hực đấy của hắn. Nhưng cô không nói gì cả. Vừa định gượng người ngồi dậy đã nghe thấy giọng hắn vang lên. Còn muốn chuyển thêm bao nhiêu thuốc mà định ngồi dậy? Nghe vậy Hứa Tuệ Trân liền rén. Cô nhìn lên chai thuốc còn đang truyền vào người mình, rồi nhìn sang Dạ Cảnh Tinh. Kết quả sau đấy đành ngoan ngoãn nằm trở xuống. Chỉ bị sốt nhẹ thôi mà, có cần làm quá thế không? Nằm thì nằm, nhưng vẫn không quên lèm bèm. Nhẹ tầm 40 độ, thần kinh thì có nguy cơ suy nhược thôi. Cứ tiếp tục sống tệ với mình như hiện tại đi. Rồi nhanh thôi. Dạ Cảnh Tinh bất mãn ra mặt. Hứa Tuệ Trân thì vẫn ngây ngô, thản nhiên hỏi. Nhanh thôi sẽ thế nào? Đi chào ông bà. Hắn thẳng thắn đáp trả. Nghe xong, tự dưng cô lại bật cười một cách tẻ nhạt đầy nhàm chán, rồi khẽ nói. Vậy cũng tốt, tôi sẽ được gặp lại ba mẹ mình. Câu nói của Hứa Tuệ Trân khiến Dạ Cảnh Tinh thoáng sững sờ. Nhìn vào mắt vương sầu của cô gái, hắn chỉ biết xót, chỉ muốn được che chở, nhưng tiếc rằng lại chưa đến lúc được công khai thực hiện. Chết là hết rồi, còn người ở lại thì sao đây? Em không thương, không lưu luyến họ à? Cứ sơ hở lại lấy tâm lý nhân vật trong tiểu thuyết hay thật đấy. Hắn cố tình thay đổi chủ đề để cô vui. Nào ngờ vô tình khiến Hứa Tuệ Trân nhận ra kẽ hở trong câu nói đấy. Cô nhìn hắn nghiêm túc dò hỏi ngay. Sao chú biết tôi hay đọc tiểu thuyết? Dạ Cảnh Tinh sượng chân ngay lập tức. Nếu không giấu giếm sự thật thì hắn sẽ thẳng thắn trả lời rằng 3 tháng sống cùng nhau, có tối nào không thấy cô đọc tiểu thuyết trước khi ngủ đâu mà không biết. Khổ nỗi, bây giờ chưa phải lúc nói thẳng nên đành tìm bừa một cớ. Thì con gái thường hay mê ngôn tình nên đoán đại thôi. Hóa ra đoán trúng thật đấy à? Hắn cố tình tỏ vẻ ngạc nhiên, nhưng Hứa Tuệ Trân vẫn còn đó đôi mắt nghi ngờ. Không đúng. Cô dửng dưng phủ nhận sự thật. Dạ Cảnh Tinh liền làm ra bộ mặt thất vọng, mà hắn cũng chỉ cố giả vờ để làm cô được vui hơn. Không ngờ Hứa Tuệ Trân sau khi nhìn thấy lại lén lút mỉm cười. Ăn gì thì tôi mua, tôi không đói. Chờ chuyển xong thuốc sẽ quay lại công ty ngay. Ai cho? Hắn trừng mắt lên cao giọng hỏi. Tự tôi thấy khỏe thì bác sĩ sẽ cho về thôi. Hứa Tuệ Trân vẫn điềm nhiên trả lời. Khỏi về đi, tôi xin cho em nghỉ rồi. Ngoan ngoãn ở lại đây đến khi khỏe hẳn đi. Không được đâu, bản thiết kế mới còn chưa đâu vào đâu. Tôi mà nghỉ sẽ trễ tiến độ đấy. Mới nói tới đấy, cô đã muốn ngồi dậy để về ngay lập tức. Thấy thế, Dạ Cảnh Tinh liền dở thói bá đạo ra. Hứa Tuệ Trân mới nhỏm người dậy. Hắn đã ngang nhiên chắn phía trước. Hai cánh tay khỏe mạnh đặt hai bên hông cô gái, cố thủ chiếm giữ không cho đối phương động đậy thêm một ly nào. Hứa Tuệ Trân, em thử đặt chân xuống khỏi giường tôi xem nào. Âm giọng trầm thấp cất lời răn đe. Hình ảnh này khi tái diễn lại vô cùng quen thuộc. Ánh mắt tà mị đó cũng thật giống với người đàn ông đã ở bên cạnh cô sau đêm tân hôn. Nhưng trước mắt ngay lúc này là em chồng của cô cơ mà. Hắn cư xử như vậy còn gì là phép tắc. Dạ Cảnh Tinh, chú nên nhớ tôi là chị dâu của chú. Chú dám động vào tôi sao? Hứa Tuệ Trân khẽ giọng nhắc nhở, đôi mắt kiên định luôn quan sát thật kỹ từng biểu cảm của người đàn ông. Dọa ai?
chứ dọa hắn là cô sai rồi. Hắn đang nhếch môi cười chào phúng, rồi thong thả trả lời. Trong ngôn luận của bổn thiếu gia, chỉ có muốn hay là không muốn, chứ không tồn tại là dám hay là không dám. Vậy thì em tự nghĩ xem, tôi có dám động vào em hay không? Vừa nói, hắn vừa kể môi ghé sát vào môi cô gái. Ngay lúc này, chỉ cần nhích nhẹ thêm một chút là hai đôi môi có thể chạm vào nhau bất cứ lúc nào. Dĩ nhiên, trước thái độ ngang tàng của hắn, Hứa Tuệ Chân cô vẫn là người e sợ. Được rồi, tôi sẽ ngoan, chú tránh ra đi. Phải vậy thì nụ cười hài lòng mới xuất hiện trên môi của người đàn ông. Thực tình, hắn vẫn muốn hôn lên môi cô một cái cho thỏa lòng. Nhưng vì nghĩ cho đại cuộc mà đành nuối tiếc rút lui. Cô nằm xuống, hắn cũng chịu trở về vị trí cũ. Ăn cháo nhá. Nói một vòng, hắn vẫn không quên chuyện phải cho cô ăn. Cũng nhờ đi một vòng đấy, Hứa Tuệ Chân mới chịu ngoan hơn. Tuy không trả lời, nhưng cô vẫn gật đầu. Vậy ngoan ngoãn nằm chờ ở đây đi. Lát nữa tôi quay lại, mà không thấy đâu thì em đừng có trách. Hắn vừa đứng lên, cô lại nói. Sao chú cứ xưng tôi, gọi em với tôi vậy? Dù gì, tôi cũng là chị dâu của chú đấy. Bị bắt bẻ, hắn hiển nhiên cảm thấy rất nực cười, nên cười xong mới nói. Đơn giản thôi, vì tôi không thích gọi người nhỏ tuổi hơn mình bằng chị. Nói xong, Gia Cảnh Tinh liền thư thái rời đi. Lúc đó, khi nhìn theo bóng lưng ấy, sâu thẳm trong tim Hứa Tuệ Chân chợt có một giây mủi lòng dẫn đến tâm tư lệch lạc. Giá mà, Dạ Cảnh Văn cũng quan tâm cô như thế. Hôm nay, Dạ Cảnh Văn có hẹn với bạn. Hiện tại anh và La Thiếu Hưng đang ngồi ở trong nhà hàng sang trọng, có bầu không gian đặc biệt thanh tĩnh, thích hợp với những người thâm trầm như họ. Cậu cũng khéo giấu thật đấy, có cô vợ xinh như hoa hậu mà không chịu giới thiệu cho anh em gì hết. Lời nói của La Thiếu Hưng khiến Dạ Cảnh Văn thoáng một chút ngạc nhiên. Nhưng anh ta vẫn điềm tĩnh hỏi lại. Cậu gặp cô ấy ở trong công ty? Gặp từ lâu rồi, nhưng tới hôm nay nhờ có em trai của cậu mà tôi mới biết cô ấy là vợ cậu đấy. Cậu đã gặp Dạ Cảnh Tinh? Nghe nhắc tới hắn, anh ta càng kinh ngạc. Làm gì ngạc nhiên vậy? Chẳng phải cậu ấy đang làm chung phòng thiết kế với vợ cậu đấy sao? Lẽ nào chưa nghe cô ấy nói qua à? La Thiếu Hưng cũng bắt đầu hoang mang. Để giữ sĩ diện, Dạ Cảnh Văn liền cười cười, rồi tỏ ra như không có chuyện gì to tát, xong mới nói. Cô ấy có nói, nhưng tại tôi quên mất. Nếu đã biết mặt vợ tôi rồi, vậy phiền cậu để ý tới cô ấy. Có gì như báo lại với tôi đấy. Nhờ vậy, rồi tôi không sợ tôi có ý đồ với người phụ nữ của cậu sao? Giáo sư Dạ lại tin tưởng bạn mình tới vậy sao? Nghe thế, Dạ Cảnh Văn lại trực tiếp bật cười. Không phải là tôi tin cậu, mà tin chắc rằng không ai đủ bản lĩnh chinh phục được trái tim của cô ấy cả. Vợ tôi từ lâu đã dâng trọn con tim lẫn linh hồn cho tôi rồi. Cậu không lay chuyển nổi đâu. Anh cười rất sảng khoái với nét mặt tự tin hơn hẳn lúc nào. Tiếc rằng anh ta lại quên mất chuyện thể xác của người con gái ấy căn bản vẫn chưa thuộc về anh. Nếu anh biết cơ thể thuần khiết ấy đã sớm thuộc về người khác, chắc nụ cười đắc ý này sẽ không thể nào xuất hiện. Nếu được vậy thì sướng nhất cậu rồi đấy Cảnh Văn. La Tiểu Hưng cười nhẹ rồi thong thả nhâm nhi chút rượu vang. Đúng lúc này, điện thoại của Dạ Cảnh Văn có người gọi đến. La Tiểu Hưng chỉ tình cờ nhìn thấy tên người gọi tới là An Mịch thì đối phương đã lập tức cầm máy lên. Chờ một chút, tôi đi nghe điện thoại đã. Ừ, đi đi. Đêm nay lại gần 1 giờ sáng, Dạ Cảnh Văn mới về nhà. Mở cửa bước vào phòng, thấy Hứa Tuệ Chân không còn ngồi chờ như thường lệ, là lòng anh liền thấy bất mãn. Mang sắc mặt hậm hực đi vào, từng bước cởi bỏ áo vest lẫn cà vạt, cúc áo sơ mi cũng được mở lỏng 2 cái đầu. Rồi anh ta từ từ tiến đến chỗ cô gái. Nhìn cô ngủ say, anh bất giác đưa tay chạm vào gương mặt an nhiên đấy, cử chỉ nâng niu nhưng ánh mắt lại lạnh lùng đến đáng sợ. Kết hôn mấy tháng, vậy mà vẫn chưa được chạm vào người vợ. Dạ Cảnh Văn căn bản sắp không thể kiên nhẫn hơn rồi. Ngay lúc này, bản năng ham muốn bị đè nén lại trỗi dậy, thôi thúc anh ta cúi xuống để đặt lên gương mặt ấy nụ hôn ngọt ngào. Thế nhưng, hơi thở phảng phất mùi rượu của anh phả vào cánh mũi đối phương lại khiến Hứa Tuệ Chân giật mình thức giấc. Cô kinh hãi khi bất chợt nhìn thấy Dạ Cảnh Văn đang kề cận bên mình. Cảnh Văn, anh đang làm gì vậy? Hành động lẫn câu hỏi của cô lại như giọt nước làm tràn ly, khiến bấy nhiêu tức giận trong lòng người đàn ông được tích tụ thành một quả bom hẹn giờ sắp bùng nổ. Em làm gì mà hoảng sợ vậy? Anh chỉ muốn gần em,
hôn em một cái thôi mà. Nhìn vào đôi mắt sắc lạnh của anh ta, Hứa Tuệ Trân càng thêm e sợ. Cô ôm lấy mảnh chăn theo bản năng phòng vệ. Hôm nay em mệt, anh mau đi tắm rồi nghỉ ngơi sớm nha. Lại mệt? Dạ Cảnh Văn khinh khỉnh cười. 1 tháng 30 ngày, ngày nào cũng bảo mệt. Vậy khi nào em mới chịu dành riêng cho tôi? Hay trước khi về nhà, em dành thời gian cho ai khác rồi, nên gặp tôi lại kêu mệt? Dạ Cảnh Văn, anh đang tỏ thái độ thiếu tôn trọng với em đấy. Cả ngày em đi làm rồi về nhà, thời gian để nghỉ ngơi chỉ đếm trên đầu ngón tay, thì anh bảo em dành cho ai? Ngược lại là anh đấy, hôm nào cũng đi tới tận khuya mới về, mùi rượu, mùi nước hoa nồng nặc khắp cơ thể. Em hỏi thì anh nói là muốn quản lý, không hỏi lại bảo vô tâm, bây giờ còn đang nghĩ lung tung nữa. Rốt cuộc em phải làm sao để vừa ý anh đây? Bầu không khí dần trở nên căng thẳng khi Hứa Tuệ Trân cũng bất bình nói ra nỗi lòng của mình. Biết tại sao tôi về muộn không? Là vì em không cho tôi gần em đấy. Có người vợ nào từ khi kết hôn đến giờ đã mấy tháng liền mà không cho chồng động vào người em không hả Trân? Em nói đi, tại sao vậy? Khi bị chất vấn, Hứa Tuệ Trân đã nhìn chằm chằm vào Dạ Cảnh Văn bằng đôi mắt nghi hoặc cùng tầng sắc lạnh lẽo. Lúc này cô không ngồi yên cũng không cam chịu nữa mà đã đứng dậy, thẳng thắn đối mặt với anh ta, rồi trầm giọng cất lên câu hỏi. Anh vừa nói gì? Từ sau khi kết hôn đến giờ, anh chưa từng động vào người em ư? Vậy người đàn ông trở về sau đêm tân hôn là ai? Sự tra hỏi sắc lạnh trên gương mặt của Hứa Tuệ Trân lần đầu tiên khiến Dạ Cảnh Văn cảm thấy bối rối. Anh biết bản thân lại lỡ lời, nhưng sau vài phút quay mặt lảng tránh thì anh ta đã chịu thẳng thắn đối mặt với cô. Bằng sắc thái chân thành biến đổi nhanh chóng, Dạ Cảnh Văn từ tâm trạng bất mãn không vui lại chợt nắm tay Hứa Tuệ Trân, hạ giọng cất lời. Nếu đã khiến em nghi ngờ, vậy hôm nay anh sẽ nói thật cho em biết. Nhưng trước khi anh nói, anh mong em giữ được bình tĩnh và hãy tha thứ cho anh. Chỉ cần nghe bấy nhiêu đấy thì Hứa Tuệ Trân cũng đủ hiểu được vấn đề. Có lẽ những nỗi nghi ngờ của cô hoàn toàn là đúng, nhưng thứ cô muốn nghe là nguyên nhân dẫn đến chuyện tồi tệ đấy. Được rồi, anh nói đi. Em đang rất bình tĩnh để lắng nghe đây. Dạ Cảnh Văn trầm lặng vài giây, anh vẫn nhìn cô gái bằng đôi mắt vô cùng nghiêm túc, rồi mới nói. Thật ra, người trở về sau đêm tân hôn là em trai anh, Dạ Cảnh Tinh. Quả nhiên, trực giác của cô không hề sai. Người đã ân ái với cô vào 3 tháng trước, cái người tính tình bá đạo, ngang ngược, nào phải Dạ Cảnh Văn thật sự. Nếu đã nằm trong hệ tư tưởng sẵn, thì có gì đâu mà cô phải sốc. Vậy trong thời gian đó, anh đã đi đâu? Hứa Tuệ Trân vẫn bình tĩnh hỏi tiếp. Anh bị tai nạn, hôn mê sâu tận 3 tháng. Thú thật thì tuy là anh em song sinh, nhưng hai người bọn anh không hòa thuận. Tính tình Cảnh Tinh luôn bốc đồng và cả hai từng xảy ra mâu thuẫn. Từ đó, nó vẫn luôn tìm cách trả thù anh. Cũng chính vì vậy mà lúc anh xảy ra chuyện, nó đã âm thầm đóng giả anh để ở bên em. Mục đích là khiến cuộc sống vợ chồng mình bị xáo trộn, rạn nứt về sau. Lúc anh tỉnh lại mới biết chuyện thì đã quá muộn màng rồi. Anh đã suy nghĩ rất nhiều. Một bên là vợ, một bên là em ruột. Anh không muốn một trong hai phải gặp rắc rối hay bất cứ sự tổn thương nào. Nên anh đành cắn răng giả vờ như chưa có chuyện gì xảy ra, để gia đình được bình yên. Nhưng đến thời khắc này, anh nghĩ nếu không nói ra sự thật thì có thể sẽ mất em. Anh không muốn điều đó xảy ra. Trân ạ, anh biết anh nhu nhược, nhưng sự nhu nhược này cũng xuất phát từ tình thương mà. Em tha thứ cho anh nha. Anh sẽ bắt Cảnh Tinh chịu trách nhiệm trước pháp luật vì tội danh giả mạo, lợi dụng người khác. Rồi em hãy quên đi khoảng thời gian đó, được không Trân? Dạ Cảnh Văn nói rất nhiều lời dạo biện, trông như thật. Cuối cùng, đổi được nụ cười nhạt nhẽo đến đáng thương của người phụ nữ. Hứa Tuệ Trân lùi bước về sau, gương mặt thất thần với đôi mắt đỏ au, ngấn lệ, nghẹn ngào lên tiếng. Quên ư? Quên như thế nào đây? Khi mà từng chi tiết nhỏ nhất cũng đã in sâu vào ký ức. Nước mắt chợt rơi lã chã, cô nhìn lên anh ta, nụ cười thống khổ và lại nói. Dạ Cảnh Văn, anh biết không, em trai anh đã làm chuyện đó với tôi rồi. Suốt 3 tháng, ân ái nhiều lần đến không đếm xuể. Hay là anh chỉ tôi cách để quên đi? Chứ tôi thấy mấy tuần qua, anh bình thản quá chừng. Cứ như tôi không phải người liên quan đến cuộc đời anh vậy. Không, anh sai rồi.
Sai khi thương hại đứa em tồi tệ đấy. Sai khi nghĩ rằng em sẽ không nhận ra sự khác biệt và anh cố lờ đi như chưa có chuyện gì xảy ra. Vậy nên anh sẽ sửa sai ngay bây giờ. Nhất định Dạ Cảnh Tinh sẽ phải gánh lấy hậu quả do mình gây ra. Trân à, chúng ta bắt đầu lại từ đầu nha em. Quên hết tất cả, rồi đôi mình sẽ êm ấm hạnh phúc. Anh sẽ khiến Dạ Cảnh Tinh ngồi tù để đòi lại công bằng cho em. Dạ Cảnh Văn vẫn nắm lấy tay Hứa Tuệ Trân, nhưng đối với cô mà nói, đã không có thứ gì có thể chữa lành vết thương hiện tại trong tim mình nữa rồi. Chồng cô đã vờ như chưa có gì xảy ra khi biết vợ mình ở bên cạnh người khác suốt 3 tháng. Như thế có được gọi là yêu hay không? Anh cũng là người bị hại. Chúng ta đều là nạn nhân trong chiêu trò đê tiện của Dạ Cảnh Tinh. Rồi anh sẽ khiến nó phải ngồi tù. Chỉ cần em tha thứ cho anh thôi được không? Anh ôm cô, nhưng lúc nói hết lời thì cũng bị đẩy ra. Em mệt rồi, dừng ở đây đi, đừng nói nữa. Hứa Tuệ Trân lạnh nhạt cất lời, rồi lặng lặng trở về giường ngủ. Cô nằm đấy, co ro một góc và cuộn mình trong chăn, tự gặm nhấm nỗi đau đến tê tâm liệt phế, cùng những giọt nước mắt mặn đắng đầu môi. Dạ Cảnh Văn lạnh nhạt đứng nhìn, rồi chỉ nói: anh sẽ chuẩn bị đơn kiện Dạ Cảnh Tinh. Hôm đấy, chỉ cần em đứng ra làm chứng là bản thân bị nó chiếm đoạt thân xác. Những việc còn lại, tự anh sẽ lo liệu. Tại tập đoàn La Thị, dù cuộc hôn nhân hiện tại có áp lực muộn phiền như thế, dù cuộc sống có khó khăn cách mấy, thì đôi chân của Hứa Tuệ Trân vẫn không hề dừng lại. Có thể đêm qua cô thức trắng, nhưng chỉ cần bình minh ló dạng, sẽ là một ngày mới thật nhiều năng lượng như thường lệ, để gương mặt trông có thần sắc. Trước khi đi làm, Hứa Tuệ Trân đã cố tình trang điểm đậm hơn mọi ngày. Hôm nay, cô không lái xe đi làm, vì đó là tài sản của Dạ Cảnh Văn. Cô muốn tự lập hơn nữa, nên quyết định gọi xe bên ngoài. Lúc tới công ty, vừa vặn lại chạm mặt Dạ Cảnh Tinh. Gặp hắn, nỗi đau trong lòng cô lại rỉ máu. Có lẽ vì tin vào những gì Dạ Cảnh Văn đã nói, nên chợt cảm thấy kinh tởm người đàn ông đấy, cũng không muốn nhìn đến mặt hắn ta thêm một giây phút nào. Tiếc rằng hắn vẫn bắt kịp chuyến thang máy cô đi. Bước vào không gian hẹp, chỉ hai người, tâm trạng Dạ Cảnh Tinh vẫn phấn khởi khi chưa nhận ra bên cạnh mình có ngọn lửa sắp sửa dâng trào. Quả nhiên tôi đoán không sai, con người em thật sự rất tham công tiếc việc. Đã khỏe hẳn chưa mà đi làm rồi? Hứa Tuệ Trân im lặng, nói trắng ra là tỏ hẳn thái độ ghét bỏ dành cho hắn. Thấy bản thân mới sáng đã bị cho ăn bơ, Dạ Cảnh Tinh liền chau mày. Hắn nhìn qua cô gái, ngắm nhìn thật lâu, cho tới khi cửa thang máy mở ra và người đi mất, mà hắn vẫn chưa kịp nói thêm câu nào. Lên tới phòng làm việc, vì tập thể đông người nên hắn không còn cơ hội tiếp cận đối phương, mặc dù suốt cả buổi sáng vẫn luôn tìm những cái cớ để tới gần cô, chẳng hạn như tự giác mua cà phê mời cả phòng, hỏi về vấn đề công việc, rất nhiều lần như thế. Nhưng Hứa Tuệ Trân tuyệt nhiên không đói hoài tới hắn. Đến cà phê hắn mua, cô cũng chán ghét vứt đi. Chờ mãi cũng tới buổi trưa, biết hắn sẽ không buông tha cho mình, nên cô đợi mọi người đi hết mới rời đi sau. Quả nhiên như suy nghĩ, cô vừa bước 2 bước thì hắn đã bước 1 bước theo sau. Bấy giờ Hứa Tuệ Trân đã chủ động quay lại nhìn hắn, mục đích là để lạnh lùng nói lên lời thỉnh cầu: đừng bám theo tôi nữa, xin anh đấy. Thấy cô đói mà hai mắt rưng rưng, Dạ Cảnh Tinh liền nhận ra có điều gì bất ổn, nhưng hắn không dám kích động cô nữa, đành cau mày nhìn Hứa Tuệ Trân bước đi, tự nhủ bản thân phải kiên nhẫn chờ đợi thời cơ thích hợp. Chính xác là nơi thích hợp hơn chốn này để hỏi rõ ràng mọi chuyện. Đến buổi chiều, lúc Hứa Tuệ Trân quay lại phòng làm việc, đã không thấy Dạ Cảnh Tinh đâu nữa. Cô cũng không muốn quan tâm, chỉ chăm chú tập trung vào công việc. Chờ tới giờ tan ca, cô lại đón xe ra về, nhưng sau đó không trực tiếp đi thẳng về nhà như hàng ngày, mà lại bảo bác Tài ghé tiệm thịt nướng bên đường. Bà chủ, cho em 5 xiên thịt với một chai rượu. Được có ngay, bà chủ nói vọng ra từ quầy bán hàng. Hứa Tuệ Trân kéo ghế ngồi xuống, phía sau cô có một người đàn ông cũng tương tự. Thật ra Dạ Cảnh Tinh vẫn luôn âm thầm theo dõi cô. Lần đầu tiên hắn dốc hết kiên nhẫn vì một người phụ nữ, cũng là lần đầu chịu ngồi chờ suốt 1 tiếng đồng hồ chỉ để đợi đối phương uống say rồi mới dám bước ra đối mặt. Lúc này Hứa Tuệ Trân đã uống hết 1 chai rượu, tuy đã khá say nhưng vẫn đủ lý trí để nhìn ra người đàn ông vừa ngồi xuống trước mặt mình là ai. Và bây giờ cô cũng như lúc sáng nay quyết định lạnh lùng, vẫn xem hắn ta như không khí.
Dạ Cảnh Văn bắt nạt em vì chúng ta đang ở gần nhau đúng không? Dạ Cảnh Tinh trầm giọng cất câu hỏi. Bà chủ, cho thêm bình rượu. Hứa Tuệ Trân vẫn không quan tâm tới hắn. Đợi rượu ra tới, Dạ Cảnh Tinh liền nhân cơ hội này thay cô tính tiền. Của cô ấy tổng cộng hết bao nhiêu? Để tôi trả. Của cô ấy hết 200 tệ. Được biết giá tiền, Dạ Cảnh Tinh liền lấy hẳn 500 tệ đưa ra cho bà chủ. Khỏi phải trả lại, phong thái của đại gia là đây chứ đâu. Được bao hẳn 300 tệ, bà chủ liền cúi đầu cảm ơn rồi nhanh chóng đi vào trong cười tít cả mắt. Thấy hắn hào sảng, Hứa Tuệ Trân lại bật cười châm biếm. Lần thứ 2 trong hôm nay, cô mở miệng nói chuyện trước mặt hắn. Đúng là sức mạnh của đồng tiền, có thể thâu tóm mọi thứ, khiếp thật đấy. Nói rồi, cô lại kẻ cả chai rượu lên miệng mà uống ừng ực. Chính lúc này, giới hạn chịu đựng của người đàn ông đã hết. Đôi mày kiếm trên gương mặt ưu tú nhíu chặt. Hắn dứt khoát giành lấy chai rượu, xong đặt mạnh lên bàn, rồi ngang nhiên đứng dậy, bế cô đem vào trong xe gần đấy. Dạ Cảnh Tinh, thả tôi ra. Cô có la hét thì vẫn bị giam lỏng vào chiếc xế hộp 4 bánh sang trọng của người đàn ông. Trước khi hắn về vị trí của mình, vẫn không quên nhắc nhở cô vài câu. Hứa Tuệ Trân, tôi cảnh cáo em, nếu vẫn cố chấp chống đối tôi, thì đêm nay em đừng hòng được ngủ. Các bạn thân mến, tập 2 đến đây là kết thúc rồi. Bộ truyện này gồm 4 tập. Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và chia sẻ ủng hộ cho Kiều Hoa. Kiều Hoa xin cảm ơn và xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong tập 3 của bộ truyện này sẽ được phát sóng đều đặn trên kênh. Xin chào và hẹn gặp lại.